quay trở lại với kênh Strawberry Slime. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime không cần keo sữa hoặc là không cần keo trong luôn. Bây giờ mình sẽ giới thiệu nguyên liệu cho các bạn biết luôn ha. Đầu tiên các bạn cần có đó chính là một cái hũ màu nước. Thì ở đây mình có một cái hũ màu nước của học sinh này các bạn. Học sinh. Và các bạn sử dụng màu gì cũng được. Các bạn có thể pha màu vào trong đây luôn. Và mình sử dụng một cái hũ nhỏ như thế này. Đó. Kế tiếp đó chính là borax, hoặc là nói chung là cái gì mà nó làm đông được thì các bạn có thể sử dụng đó. Cuối cùng đó chính là đồ khuấy. Đó, nó chỉ có 3 nguyên liệu như vậy thôi và rất là đơn giản luôn ha. Giờ chúng ta bắt đầu làm luôn thôi. Thì cái màu của mình nó sắp hết luôn rồi. Và ở trong đây có cả kim tuyến nữa nè. Nó hột là kim tuyến đó các bạn. Cái kim tuyến màu xanh á. Bây giờ thì mình sẽ bỏ cái chất làm đông vào trong đây. Thì cái này là cái chất làm đông ở trong một cái slime mà mình còn dư, mình sẽ lấy mình xài nó nhỏ giọt thì nó dễ hơn ở trong cái chai bự của mình. Ủa, hình như hết hay gì các bạn. Vậy mình sẽ lấy cái hũ khác để mình làm. Đây mình mới vừa bỏ cái borax mới vô. Bây giờ mình sẽ nhỏ một vài giọt vào trong đây. Bỏ từ từ thôi các bạn. Bỏ 2 giọt trước, sau đó mình sẽ khuấy đều lên. Đó các bạn. Có một cách nữa làm mà không cần borax luôn đó các bạn. Đó. Rồi, bỏ có 2 giọt thôi mà nó đã đặt lại như thế này luôn rồi. Có một cách là mình không cần borax luôn, là các bạn có thể mua cái keo cái màu này về, sau đó để lâu không cần đụng chạm gì nó hết thì nó sẽ tự đặt lại và thành nguyên cục như thế này luôn. Như vậy chỉ cần nhò một hồi thì nó sẽ hết dính thôi. Bây giờ mình sẽ nhọ lên. Đó. Dính như thế này. Cái slime này nó cứ dính qua cho nên mình sẽ bỏ thêm một giọt borax vào trong đây. Không phải, đúng rồi, cái này là borax này. Mình mới bỏ borax vào trong đó. Đó. Mình sẽ trộn lên, nó hết dính rồi nè các bạn. Và nó rất là mềm, rất là đã. Nó thì không có kéo giãn được như là slime, nhưng mà nó cũng khá là được. Có một cái màu cam cam và có kim tuyến ở trong đó. Các bạn có thể gộp nhiều hũ màu lại để làm ra một cái slime to. Và cái hũ này mình có thể sử dụng để làm cái hũ để cái này luôn. Mình có một cái mẫu để mình cho các bạn xem ha. Xin lỗi các bạn nha. Những cái mẫu bây giờ nó đã cứng ngắc lên như thế này luôn rồi nè các bạn. Nè. Một cái màu đỏ và một cái màu vàng nó đã cứng ngắc lên như thế này luôn. Cái màu vàng lấy ra hết được luôn này. Đó. Nhìn nó được cứng ngắc, cứng ngơi như thế này luôn rồi. Cái slime này nó cứ dính hoài cho nên mình cứ phải bỏ thêm borax hoài vậy đó các bạn. Thì mình cũng không biết là có thể sử dụng cái loại màu khác không, nhưng mà tốt nhất thì các bạn nên sử dụng cái loại màu học sinh này ha. Thì cái này là mình mua một cái bộ kit để mình làm slime thì nó còn dư màu á, cho nên mình sử dụng, mình làm luôn. Các bạn đây, cái slime của mình đã thành công rồi. Và thì khi mình bỏ thêm borax vào thì nó đã bị dơ nguyên cái khúc bàn này luôn, nhưng mà không sao, mình có thể rửa ra được. Này, cái slime này thì nó không có dẻo lắm là tại mình làm nó cứng quá các bạn. Đó. Rồi mình sẽ có thể bỏ lại vào trong cái hộp như thế này và mình bảo quản nó. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu như các bạn thích video này, hãy cho mình một like và nhớ ấn nút subscribe để trở thành thành viên của kênh Strawberry Slime nha. Quan trọng hơn nữa, các bạn hãy nhấn vào trong cái chuông để nhận được thông báo khi mình ra video mới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye.